Và chào mừng các bạn quay trở lại với đất nước Libya. Trong cuộc hành trình hôm nay, con đường sẽ đưa chúng ta tới những vùng đất mới để khám phá đất nước Libya. Và chắc chắn ngày hôm nay sẽ có nhiều điều thú vị đang đợi chúng ta ở phía trước. Và trên những chặng đường bọn mình đi qua thì còn có thể bắt gặp được rất nhiều những dấu vết của cuộc chiến tranh diễn ra ở Libya cách đây không lâu. Ví dụ đây là một chiếc xe tăng đã được sử dụng trong cuộc chiến tranh ở Libya vào năm 2011. Đây là có 1, 2, 3 cái xe tăng không, chứ không phải một cái. Và đây là những cái dấu vết của chiến tranh. Một tấm biển và đã có bị bắn lỗ chỗ, có rất nhiều vết đạn ở trên đó. Bây giờ họ mang những cái chiếc xe tăng ở đây để làm triển lãm ở ngay bên đường, để người dân đi qua lúc nào cũng thấy được và nhớ tới những thời gian rất là đẫm máu về các cuộc chiến tranh xảy ra ở vùng đất này nói riêng và trên toàn lãnh thổ của Libya nói chung. Đây xung quanh chỉ là sa mạc mênh mông thôi, chỉ có một vài ngôi nhà xung quanh đây, và nơi đây đã từng xảy ra những cuộc chiến tranh đẫm máu như thế này. Và dòng chữ này có ý nghĩa rằng là chúng ta sẽ tiếp tục cuộc chiến đấu mà ông cha ta đã bắt đầu. Bây giờ chúng ta đang tới một nơi cực kỳ thú vị và độc đáo. Đây là một cái có thể nói là cái di tích lịch sử ở Libya. Và bây giờ chúng ta sẽ vào xem nó là cái gì nhá. Morning. Oh, okay. It says it was built before 700 years, and this castle took 3 years to be built. And there is 114 rooms because of the Quran parts. Quran Kareem surahs, it's 114 surahs, and under the ground 30 room under the ground because of the parts of the Quran, and the whole measurement of this castle is 2099 meters. Và chúng ta hãy chiêm ngưỡng cái khu này, khu rất là độc đáo này. Các bạn có đoán được đây là cái gì không? Để chúng ta hãy xem bốn xung quanh nhé. Đây giống như là một cái khu, gọi là cái gì, một cái sân, nhưng không phải là một cái sân đơn giản như các bạn nghĩ đâu. Và ở bốn xung quanh các bức tường đều có những cái cửa sổ, những cái phòng như này. Và bây giờ các bạn đã hình dung ra phần nào đây là cái gì chưa? Để mình bật bí ngay. Đây là những cái nơi mà người dân xây dựng lên để lưu trữ các nông sản, các loại hàng hóa của họ. Đây họ xây một cái công trình bằng bê tông, bằng đất như này khoảng 700 năm trước, và tạo nên những cái phòng bên trong đó là họ lưu trữ toàn bộ các loại hàng hóa nông sản mà họ sản xuất ra được. Dưới này là bây giờ vẫn còn những cái bình. Đây là bên trong. Rất là độc đáo. Đây là bên trên, tầng trên, bên bức tường ấy đi không có rào chắn, chắc không dành cho ai sợ độ cao. Để chúng ta thấy, các bạn có biết là cái công trình này làm cho mình nhớ đến cái gì không? Giống như là cái thành Colosseum ở thủ đô Rome của Ý, khá là giống. Chưa từng thấy công trình nào ở một quốc gia nào mà như thế này cả.
đầu tiên thấy. Và bây giờ họ còn giữ lại được gần như là toàn bộ cái công trình này, gần như là nguyên vẹn, không bị phá hỏng hoặc là không bị thiên tai lũ lụt tàn phá. Nó còn giữ gần như là gần hết. Thậm chí những cái cửa, những cái cánh cửa này, thậm chí những cánh cửa này là cũng vẫn còn từ hơn 700 năm đây. Chắc bạn thắc mắc là người dân ngày xưa là họ đưa những cái loại hàng hóa lên để trữ trong những cái thùng, những cái phòng này như thế nào? Tại vì rất là cao trên kia. Thì đây là câu trả lời. Dưới tầng 1 thì đơn giản rồi, tầng 2 có lẽ cũng khá là đơn giản. Nhưng mà bắt đầu từ tầng 3, tầng 4 ở trên là rất là khó. Khi đó thì họ sẽ đóng những cái cọc gỗ ở trên thân tường này. Đây vẫn còn những cái cọc gỗ đây. Sau đó họ trèo lên, họ vác cái hàng hóa của họ trèo lên, họ lưu trữ trong những cái phòng ở trên kia. Khá là nguy hiểm đúng không? Bây giờ vẫn còn một số cái dấu vết của những cái cọc gỗ đó. Đây là cái thùng, cái bình cũ nguyên bản của người dân ngày xưa đã sử dụng. Cái dụng cụ để bào ngũ cốc của người dân ngày xưa. Còn đây là tất cả những dụng cụ nguyên bản mà họ còn lưu giữ được từ bao nhiêu thế kỷ này. It became a stone in the desert. Wood. Wood. What's that? And this egg, and it also became stone. Egg? Yes, and this is a wood, and it became a stone. Here they fill water and it becomes cold. The seat of a camel here. The seat, they put it above the camel. This is for camels. Camel. Cái mà giống một con vật nào đó này, đây thực ra là một cái vỏ, một loại có thể là vỏ hoặc là da một loại động vật nào đó họ dùng để đựng nước cho nó lạnh. Và trước khi ra về thì mỗi người khách sẽ có cơ hội được để lại dấu vết ở nơi này làm kỷ niệm bằng cách viết một cái điều gì đó vào cuốn sổ lưu niệm này. Ngoài ra bạn còn có cơ hội chụp ảnh với các anh cảnh sát du lịch để làm kỷ niệm nữa. Và ngoài ra thì Libya còn có vô số những nơi là di tích lịch sử và chứng kiến một quá khứ rất là hào hùng của vùng đất này. Ví dụ đây chẳng hạn, đây là Saprata, là những tàn dư của chế độ La Mã. Đây là nơi được UNESCO công nhận là di tích lịch sử. Đây là tàn tích còn sót lại của một đế chế hoặc của một thành phố, một đô thị thời La Mã. Rất là ấn tượng. Nơi đây đã từng có sự sống, từng là một thành phố. Ví dụ các bạn nhìn cái dấu vết này, các bạn sẽ thấy đoán là cái gì. Quay về hướng này. Và điều đó đồng nghĩa với việc rằng là ở đây đã từng là một nhà thổ. Những công trình ở đây rất giống với các công trình ở các quốc gia khác, ví dụ như ở Ý hay ở Hy Lạp. Những công trình rất là nổi tiếng mà nếu các bạn nào đã từng đi qua những quốc gia đó thì sẽ thấy.
Đây là những công trình được xây ngay bên cạnh bờ biển Địa Trung Hải. Đằng xa kia là biển Địa Trung Hải. Những công trình rất là ấn tượng. This one. 2014. Yes. Đây là những vết đạn còn sót lại trong các cuộc giao tranh diễn ra vào năm 2014 ở Libya. Chiến tranh cũng không tha những công trình kiến trúc cổ kính như thế này, cũng bị ảnh hưởng một phần nào. Đây ví dụ đây là cái nhà hát vẫn còn khá là nguyên vẹn. Và có một điều chúng ta có thể nhận thấy ngay là ở Libya cũng có những công trình kiến trúc, những di sản văn hóa không thua kém gì bất kỳ một nước nào có những công trình nổi tiếng, ví dụ như Hy Lạp hoặc là Ý. Tuy nhiên, những cái di sản này ở Libya vẫn còn không nhận được nhiều sự chú ý lắm. Đơn giản khả năng là do du lịch ở đây không được phát triển và du lịch ở đây không được quảng bá rộng rãi lắm. Và việc đến Libya cũng khá là khó. Những công trình vô cùng ấn tượng và rất có giá trị về mặt lịch sử. Những ai mà yêu thích khám phá thì đây là cái nơi đến lý tưởng. Công trình này còn trông ra biển, rất là thơ mộng và đẹp. Và có một điều rất thú vị về Libya mình muốn chia sẻ với các bạn, đó là quốc gia này là quốc gia có mật độ dân số, là một trong những quốc gia có mật độ dân số thưa thớt nhất thế giới. Như chúng ta thấy đây, càng tiến sâu vào lãnh thổ của Libya thì chúng ta có thể thấy xung quanh bốn bên xung quanh chỉ có toàn sa mạc thôi, không có người ở, và các bạn có thể đi hàng mấy chục cây số như thế này. Bên xung quanh không có một ngôi làng, không có một người nào qua lại hết. Và đi mãi thì cuối cùng bọn mình cũng tới được một thị trấn. Đây là một thị trấn rất là nhỏ nằm giữa sa mạc mênh mông. Và bây giờ tranh thủ vào kiếm một cái gì đó để ăn. Đây cũng là một cơ hội để được thưởng thức các món ăn đặc sản của Libya. Và mỗi vùng lại có một cái đặc sản riêng. Do vậy đây thực sự là một cơ hội rất là tốt để thưởng thức và làm quen với những món ăn rất đặc trưng của Libya. Một điều mà mình cũng không lường trước được trước chuyến đi này. Đây là những món ăn của nhà hàng này bán. Vì chúng ta sẽ vào xem. Khá là sạch sẽ, bóng mượt. Không có ai cả, khả năng đây là anh chủ quán chứ không phải là khách. Để chúng ta vào gian này xem. Cũng rất là sạch sẽ. Đây họ treo những bức tranh, những bức ảnh của những người dân bản địa mặc những trang phục truyền thống của vùng này. Bàn ghế họ làm rất là đẹp. Gỗ này chắc chắn là gỗ thật. Một gian phòng ăn nhỏ nhắn thôi nhưng mà rất là sạch sẽ và đẹp. Trang trí cũng đơn giản thôi nhưng mà cũng khá là bắt mắt. Một nhà hàng nho nhỏ nằm ở giữa sa mạc, tuy nhiên
Về cảnh quan thì không có gì để chê cả, rất là sạch sẽ. Thậm chí ở đây còn có cả wifi nữa, các bạn có thể vào đăng nhập internet miễn phí ở đây. Bên này có một gian phòng ăn nữa. Cờ Libya treo ở khắp nơi. Và bây giờ chúng ta sẽ thử những đặc sản ở vùng này. Đây là đặc sản đầu tiên. Một loại thức uống. Ở đây không có rượu, không có bia. Đại khái là tất cả các loại thức uống có cồn đều không có, do vậy mà chỉ có các loại thức uống như thế này. Và bây giờ chúng ta thử xem là cái đặc sản của Libya này có ngon không. Soda đắng. Wow, soda đắng nhưng mà không đắng lắm, vị đắng rất là ít, vị ngọt nhiều hơn. Giống như loại soda của Việt Nam ngày xưa hay uống. Chung là không có gì đặc biệt lắm. Và đây là bữa ăn trưa của bọn mình ở khu vực sa mạc này, trong một nhà hàng trên đường đi rất là sạch sẽ, mặc dù nên là cái nơi mà gọi là khá là hoang vu, hẻo lánh. Các bạn có biết một điều rất đặc biệt ở trong cái ẩm thực ở đây, đó là người dân ở đây chủ yếu ăn thịt và các loại ăn kèm, ví dụ như là bánh mì, khoai tây và cơm, chứ không hề ăn rau. Tại vì là lại trên là người thích ăn rau, do vậy mà khi vào đây đã phải bảo họ làm thêm một chút rau rồi. Chứ không thì các món ăn của họ chỉ toàn thịt và cơm hoặc là khoai tây thôi, chứ không có rau. Đơn giản là người dân đây họ thứ nhất không thích ăn rau, và thứ hai là khu vực này là rất là hiếm rau, vì là toàn là đất đai sa mạc không được màu mỡ cho lắm. Delicious. Delicious or no? Delicious, yeah. Very good. The potato is not the freeze, the ready one. They do it by themselves. This is the red potato. And they do it. They cut Sweet potato. Yeah, not sweet potato. Fresh potato, not the one that is Not frozen. not frozen. Not frozen. Yes. It's a fresh one. Khoai tây. Trung đoàn ở đây thông thường là rất là cay, nhưng mình đã bảo là họ không cho nhiều gia vị cay quá vào, tại vì là không thích ăn cay, không ăn được cay lắm. Tuy nhiên thức ăn ở đây rất là nhiều loại gia vị, cho rất nhiều loại gia vị, rất là nồng các loại gia vị. Đặc trưng của các nước Ả Rập, các loại gia vị của các nước Ả Rập, nếu các bạn đã từng tới một trong các nước Ả Rập rồi và ăn các món ăn đấy rồi thì chắc các bạn cũng sẽ biết. Mặc dù vậy thì ăn vẫn khá là ngon, tại vì đang đói. اسمع وزيد واحد مفروم باهي